Chào mừng bạn đã đến với Cassette, nơi lưu trữ những cuộn băng đặc biệt về văn hóa và nghệ thuật. Từ hàng ngàn năm trước, trong xã hội loài người, những thứ vật chất hữu hình dù tồn tại lâu dài, bền vững theo thời gian như trang sức, quần áo, nội thất vẫn không thể sánh được với làn hương vô hình, mê hoặc của các sáng tạo nước Hoa khiến nhiều người khao khát sở hữu. Có thể nói, nước Hoa cũng đã trải qua những thăng trầm trong lịch sử. Khi bị lên án, chê bai, lúc lại được tôn vinh với những mỹ từ để ca tụng. Theo đó, Cassette cùng với bạn điểm qua các giai đoạn của lịch sử nước Hoa trong thời kỳ cổ đại và phục hưng ở những tập podcast trước. Về số podcast ngày hôm nay của Cassette với tựa đề Lịch sử nước Hoa thời kỳ khai sáng, được xem là thời kỳ đỉnh cao của triết học, văn học, đồng thời cũng là khúc hoan ca trong ngành chế tác nước Hoa với những bước phát triển nhảy vọt ở thời hiện đại. Khám phá các giả thuyết về sự ra đời của Eau de Cologne. Với việc phát minh ra Eau de Cologne vào thế kỷ 18, các nhà chế tác đã đề cập đến một dòng nước Hoa với mùi hương tươi mát, được chiết xuất bằng cách trưng cất các nguyên liệu tự nhiên như cam, quýt, hương hoa và gỗ. Tương truyền, vào thế kỷ 14, các nữ tu ở tu viện Santa Maria Novella, vùng Florence đã chế ra nước hoa Aqua Regina rất nổi tiếng. Đến đầu thế kỷ 17, một người nhập cư vào Ý có tên là Giovanni Paolo Famenis đã quyến rũ mẹ bề trên của tu viện để xin công thức pha chế sáng tạo bao gồm các nốt hương là hương thảo, cam bergamot, chanh và tuyết tùng từ Piedmont, rồi tự xưng là dược sĩ ở vùng Cologne tại Đức. Năm 1709, trợ lý của Famenis, Giovanni Maria Farina, được biết đến với cái tên Jean Marie Farine, đã thương mại hóa sản phẩm trên quy mô lớn hơn với tên gọi Eau Admirable và sau cùng đổi tên thành Eau de Cologne. Vào năm 1806, hậu duệ của ông chuyển đến Paris, thành lập Maison de Parfum của riêng mình và bán sáng tạo này cho Armand Georges và Charles Gallet, người sau này đã phổ biến dòng nước hoa Cologne trên toàn thế giới với thương hiệu Georges Gallet. Chính tại thời điểm này, một sự mới lạ từ hương thơm Eau de Cologne đã làm đảo lộn các chế phẩm hương và ngay lập tức quyến rũ tầng lớp trung và thượng lưu. Họ sử dụng nước hoa dưới mọi hình thức như bỏ vào trong rượu, thuốc sổ, thuốc tiêm và đường. Trong thời kỳ này, kem dưỡng da và bột thơm cũng được sử dụng phổ biến rộng rãi như một bước chuyển giao về vai trò của nước hoa từ tôn giáo sang chủ nghĩa khoái lạc. Một thuyết khác cũng được mọi người truyền tai nhau khởi nguồn vào năm 1792 nhân dịp lễ cưới của Wilhelm Milhans, con trai của chủ ngân hàng Milhans Bank ở Cologne. Một trong những khách mời của buổi lễ là vị thầy tu đã tặng cho đôi vợ chồng trẻ bản chép tay công thức của loại nước hoa quý giá với tên gọi Aqua Mirabilis. Ngay sau đó, Wilhelm đã mở một nhà máy ở khu vực Glockengasse, có nghĩa là quảng trường tháp đồng hồ thuộc vùng Cologne tại Đức. Ông tiếp thị loại nước kỳ diệu của mình như thể một thức uống tốt cho sức khỏe bởi pha loãng hoặc pha với rượu. Cái tên này xuất hiện một phần nhờ sự chiếm đóng của quân đội Pháp vào đầu năm 1794. Thất vọng trước cách bố trí vô tổ chức của thành phố, một vị tướng của người Pháp đã đánh số thứ tự tất cả các ngôi nhà ở khu vực. Ngôi nhà của Wilhelm mang số hiệu 4711. Chú rể sau đó đã tung ra thị trường loại nước hoa với tên gọi 4711 Eau de Cologne thứ thiệt, gắn liền với thương hiệu này kể từ đó. Đặc biệt ở thời kỳ này, bệnh dịch hạch quay trở lại tàn phá thành phố Marseille vào thế kỷ 17. Người ta nói rằng rất nhiều kẻ trộm mộ may mắn thoát khỏi bệnh tật và cái chết bằng cách che kín cơ thể và nhúng mặt nạ vào một loại giấm thảo dược có nồng độ mạnh vì đặc tính kháng khuẩn và kháng virus. Ban đầu, người dân nước Pháp không ai thực sự lo lắng về những kẻ trộm mộ luôn len lỏi vào các ngôi nhà ở Marseille dưới lớp áo choàng của những đêm không trăng để cướp các nạn nhân xấu số trong cái chết đen. Vì người dân thị trấn cho rằng bệnh dịch hạch chắc chắn sẽ lây nhiễm và giết cả những tên trộm nữa. Nhưng lạ thay, những tên trộm tiếp tục tấn công nhà cửa và mồ mả của người chết mà không bị dịch bệnh trừng phạt. Ngạc nhiên trước khả năng miễn trừ của bọn trộm và thái độ coi thường như thờ ơ với bệnh dịch đã tàn phá cộng đồng nghiêm trọng, các thẩm phán đã đưa ra cho bọn trộm một thỏa thuận.
Những tên trộm sẽ bị treo cổ thay vì bị thiêu sống. Đây là một kết thúc ít tàn bạo hơn và nhanh chóng hơn để đổi lấy việc giải phóng nguyên nhân miễn nhiễm của chúng. Những tên trộm đã đồng ý và giao nộp công thức làm thuốc trường sinh và truyền thuyết đã tiếp tục phát triển kể từ đó. Người ta đặt tên cho loại dược liệu này là Vinegar de Castellvulch, giấm 4 tên trộm. Mặc dù có rất nhiều công thức chế tạo giấm 4 tên trộm, nhưng hiện tại vẫn không thể biết công thức nào là chính xác nhất. Tuy nhiên, vào đầu thế kỷ 20, theo công thức của nhà trị liệu bằng hương thơm và nhà thảo dược học Jean Varnet nổi tiếng, có thể giống với công thức gốc hơn bất kỳ công thức nào khác. Jean tạo ra Vinegar de Castellvulch từ các nguyên liệu như cây ngải cứu, cỏ ngọt, đinh hương, bách xù, ngải tây, kinh giới tây, cây thương ngựa, bạch chỉ, hương thảo và long não, cùng với nhiều loại thảo mộc linh tinh khác. Sau đó, ngâm các loại thảo mộc này vào giấm trong 6 tuần để có hương vị nhẹ dịu hơn, rồi lọc bỏ xác thực vật. Chúng ta có thể dùng giấm đã ngâm qua thảo mộc để thoa lên cánh tay và cả hai bên thái dương. Các chai lọ đựng nước hoa trong thế kỷ khai sáng cũng đa dạng như các loại hương. Thiết kế chai nước hoa thực sự phát triển mạnh vào thế kỷ 18. Hầu hết các chai nước hoa vào thời điểm này đều là pha lê, sứ hoặc kim loại và đá quý. Hơn nữa, thợ kim hoàn gia công chạm khắc vàng bạc, trang trí ngọc thạch và thạch anh trên các chai lọ. Chai nước hoa thường lấy về chủ đề tình yêu, âm nhạc, khiêu vũ, hài kịch, hoa, chim và động vật. Chai lọ thủy tinh ngày càng phổ biến, đặc biệt ở Pháp với sự khai trương của xưởng Baccarat vào năm 1765 và rất nhiều xưởng thủy tinh khác tập trung ở Saint Louis. Vào năm 1870, phát minh quan trọng nhất của thế kỷ này trong lĩnh vực chế tạo nước hoa là sáng tạo của chuyên gia ẩm thực Brillat Savarin về vòi xịt nước hoa. Tiếp đó, hàng loạt các công ty hương liệu ra đời và chiếm vị trí quan trọng trong ngành điều chế nước hoa hiện nay như nhà hương Anthony Chiris xuất hiện từ năm 1768 và được coi là doanh nghiệp đầu tiên và có lẽ là lớn nhất trong số các doanh nghiệp kinh doanh khai thác nguyên liệu tự nhiên và biến chúng thành nguyên liệu thô của nước hoa và đôi khi tự tạo ra nước hoa. Anthony Chiris sinh ra trong một gia đình giàu có gốc Ý. Ở Grasse, ông bắt đầu mua những cánh đồng sản xuất hoa để làm nguyên liệu sản xuất nước hoa. Chiris sớm nắm bắt bằng sáng chế và quy trình trưng cất hơi nước có khả năng sản xuất một lượng tinh dầu chất lượng cao đáng kể. Công nghệ này đã giúp Grasse trở thành tâm điểm quốc tế của nước hoa trong hơn một thế kỷ. LT Piver là một hãng nước hoa truyền thống của Pháp tồn tại từ năm 1774 và được coi là một trong những hãng nước hoa đầu tiên của Pháp. Từ triều đại Louis XVI cho đến thế kỷ 21, LT Piver đã kết hợp thành công giữa hương thơm cổ điển với hiện đại và truyền thống với sự tiến bộ. Drouet Bertrand Dupont được ra mắt tại Grasse, Pháp vào năm 1820 với tư cách là người sáng tạo và bán nguyên liệu thô cho nước hoa. Người sáng tạo có tên là Claude Drouet đã kết hôn với Mary Honorée Bertrand, do đó có tên Drouet Bertrand. Thương hiệu của Drouet là phản ứng vặn lại của nhà hóa học trên lò gạch. Trong những năm đầu, Drouet Bertrand chuyên cung cấp tinh dầu hoa cam cho các nhà chế tạo nước hoa ở Cologne, đặc biệt là những nhà sản xuất Eau de Cologne. Tinh dầu hoa cam được điều chế bằng cách trưng cất hơi nước hoa của cây cam đắng Bigorat. Ngoài ra, còn có những công ty hương liệu khác như Lantier, thành lập năm 1795, Soyo, thành lập năm 1840, Robertet, thành lập năm 1850 và Payen Bertrand, thành lập năm 1854, cũng nổi tiếng trong ngành chế tác nước hoa. Những thành tựu đáng giá của thời kỳ khai sáng đóng vai trò quan trọng nhất trong việc đưa ngành sản xuất nước hoa vào kỷ nguyên công nghệ và sự ra đời của hóa học hữu cơ vào thế kỷ 19. Điều này cho phép các nhà khoa học trích ly các cấu tử hương và tổng hợp chúng lại. Từ đó, trí tưởng tượng của các nhà chế tác có dịp bay bổng để tạo ra những hợp hương chưa hề có trong tự nhiên. Xã hội lúc bấy giờ chính thức xuất hiện một nghề mới được thực sự công nhận trong thế kỷ 20, biến nước hoa thành một nghệ thuật, đó chính là nghề pha chế nước hoa.
Và đó cũng là tất cả những gì số podcast lần này của cassette muốn chia sẻ đến với mọi người. Hy vọng tập podcast về lịch sử nước Hoa, thời kỳ khai sáng, thế kỷ 18 đến thế kỷ 19 đã đem lại cho bạn những thông tin thú vị và giúp bạn thư giãn sau một ngày làm việc hết năng suất. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cassette. Hẹn gặp lại bạn trên hành trình khám phá những câu chuyện nghệ thuật sáng tạo tại số mới của cassette vào tuần tiếp theo.